Tuyệt đỉnh rơi xuống vực, đại tướng Mộ Dung Cảnh dẫn quân đến di tích Hải Linh tộc tìm kiếm. Lúc này, một vũng máu đã khô cạn bên bờ vực hiện ra trước mắt mọi người. Tướng quân, vũng máu này vừa mới khô không lâu, có vẻ là máu của con người. Mộ Dung Cảnh nhìn vũng máu trên mặt đất, trong lòng không khỏi xúc động, đôi mắt vốn dĩ thâm trầm trở nên đục ngầu. Đột nhiên gió lớn nổi lên, mưa bão kéo đến, khiến bầu không khí vốn đã ảm đạm càng trở nên nặng nề hơn. Mưa xối xả trút xuống mặt đất, bắn tung tóe thành từng lớp bọt nước, tựa như đang trút bỏ một nguồn sức mạnh bất khuất nào đó. Trong không khí tràn ngập mùi máu tanh nồng nặc, khiến người ta cảm giác như đang lạc giữa địa ngục trần gian. Tướng quân, manh mối đến đây thì hết. Người tiếp theo định làm gì? Các người cứ ở lại canh giữ bờ vực, ta sẽ xuống dưới tìm hắn. Vừa dứt lời, Mộ Dung Cảnh liền kích hoạt một đạo văn chương, rồi nhảy thẳng xuống vực. Trong quá trình rơi xuống, khuôn mặt Mộ Dung Cảnh lộ vẻ căng thẳng. Thằng nhóc thối tha, nếu người dám chớt, khiến con gái ta đau lòng, ta nhất định sẽ không tha thứ cho ngươi. Trong mắt Mộ Dung Cảnh, ông đã sớm coi Tuyệt đỉnh như con rể của mình rồi. Trên đời không có bức tường nào không có lỗ hổng. Chuyện này rất nhanh chóng lan rộng, truyền khắp mọi nơi trong cả nước. Trong Dạ Lan Điện ở Hoàng Thành, Thượng Quan Thiển lần đầu tiên trong đời lớn tiếng với Thượng Quan Lan, cảm xúc vô cùng kích động. Đồng thời đây cũng là lần đầu tiên hai mẹ con cãi nhau. Mẫu thân, rõ ràng người rất coi trọng Tuyệt đỉnh, tại sao lại không đưa hắn vào kế hoạch Bảo Tinh, ma thú nhất tộc, để có thể bóc chết những người trẻ tuổi tài năng của nhân tộc? Đã khởi động kế hoạch tiêu diệt tinh tú, Thượng Quan Lan vì thế mà lập ra kế hoạch Bảo Tinh, cho những ngự thú sư cấp cao âm thầm bảo vệ những thiên tài trẻ tuổi của Long Quốc. Ví dụ như Thượng Quan Thiển, Diệp Liệu Thanh, Lý Thừa Thiên, những người này đều là những nhân vật kiệt xuất của thế hệ trẻ Long Quốc, những trụ cột của Long Quốc trong tương lai. Tất cả bọn họ đều nằm trong danh sách của kế hoạch Bảo Tinh. Ám Dạ Nữ Hoàng muốn ám sát những người này, khó còn hơn lên trời. Lúc này, Thượng Quan Lan nhìn vẻ kích động của con gái, vẫn điềm nhiên như không. Thiển Nhi, con cũng biết đấy, kế hoạch Bảo Tinh chỉ bảo vệ những thiên tài trẻ tuổi đạt cấp độ ngự thú sư 5 sao. Tuyệt đỉnh không phù hợp với quy định. Nghe đến đây, Thượng Quan Thiển càng thêm kích động, lần đầu tiên bộc phát sự bất mãn trước mặt Thượng Quan Lan. Nhưng trước đây người vô cùng coi trọng hắn mà, hắn bị trọng thương hôn mê, người không tiếc dùng máu kỳ lân thất sắc để cứu hắn. Hắn còn chưa tốt nghiệp, người đã ban cho hắn đế hồn lệnh, đưa hắn vào danh sách người kế vị đế hồn. Nhân tài mà người coi trọng như vậy, chắc chắn là cái gai trong mắt của tên nít hốc kia. Con cũng đoán được Ám Dạ Nữ Hoàng có thể sẽ ra tay với hắn, không lý nào người lại không dự đoán được. Thượng Quan Thiển nói không sai, Thượng Quan Lan của thật đã sớm đoán trước. Dù sao người cũng là nữ đế của Long Quốc, mưu lược hơn người. Thiển Nhi, con lui xuống trước đi. Mẫu thân, lui xuống. Lúc này, Thượng Quan Thiển siết chặt nắm đấm, móng tay bấm sâu vào lòng bàn tay, khuôn mặt không giấu nổi sự tức giận. Khi Thượng Quan Thiển đi đến cửa Dạ Lan Điện, bỗng nhiên dừng bước, lên tiếng, mẫu thân, có phải người cố ý muốn để Tuyệt đỉnh chết không? Con rất để ý đến sự sống chết của Tuyệt đỉnh sao? Hắn là bạn của con chỉ coi hắn là bạn thôi sao? Lúc này, đầu óc Thượng Quan Thiển vô cùng hỗn loạn. Về tình cảm của mình đối với Tuyệt đỉnh, cô ấy cũng không thể nào rõ ràng được. Tóm lại, cô chưa bao giờ như bây giờ lại lo lắng cho sự an nguy của một người đến vậy. Không đợi cô trả lời, Thượng Quan Lan đột nhiên lấy người, xuất hiện ngay trước mặt Thượng Quan Thiển, một tay bóp lấy cằm cô ấy, vẻ mặt thoáng chút u ám, trong ánh mắt bộc phát ra một luồng hàn quang đáng sợ. Thượng Quan Thiển, ta cảnh cáo con đừng quên thân phận và sứ mệnh của mình. Những thứ như thất tình lục dục, tốt nhất con đừng nên chạm vào. Con cái hiểu rõ. Lúc này, khóe mắt Thượng Quan Thiển rưng rưng nước mắt, môi mấp máy, giọng nói khàn đặc và chua xót. Vị công chúa Long Quốc trẻ tuổi này dường như đang gánh trên vai một câu chuyện nặng nề. Thượng Quan Lan buông tay ra, trong ánh mắt thoáng qua chút dịu dàng. Con yên tâm, ta không cố ý muốn để Tuyệt đỉnh chết. Vậy thì đừng hỏi thêm nữa, con lôi xuống đi. Dứt lời, Thượng Quan Thiển chỉ có thể nghe lời rồi rời khỏi Dạ Lan Điện. Thượng Quan Lan xoay người, nhìn về phía những đóa hoa mai ngoài cửa sổ. Lúc này, trong điện chỉ còn lại một mình Thượng Quan Lan. Trong ánh mắt của bà ta lộ ra vẻ gian xảo như cáo. Tuyệt đỉnh, ngươi có thể thực hiện được món quà ta tặng hay không? Tất cả còn phải xem vào tạo hóa của ngươi rồi. Trong một không gian của Hải Linh tộc, một trận chóng mặt dữ dội khiến Tuyệt đỉnh như đang bị cuốn vào trung tâm của một cơn xoáy. Thế giới xung quanh trở nên mờ ảo không rõ, đến khi ý thức khôi phục trở lại, Tuyệt đỉnh mở đôi mắt mệt mỏi, phát hiện cơ thể mình đang ngâm trong một vũng nước đen ngòm. Đợi đến khi ý thức hoàn toàn tỉnh táo, Tuyệt đỉnh liền cảm thấy một cơn đau xé tim xé phổi, từ bụng lan truyền thẳng lên đến tận cổ họng. Giây tiếp theo, một ngụm máu bầm trào ra. Khuôn mặt tái nhợt của Tuyệt đỉnh cuối cùng cũng có chút hồng hào trở lại, cũng cảm thấy dễ chịu hơn một chút. Ta nhớ được, ta là bị cái tên Ám Dạ Nữ Hoàng kia ép rơi xuống vực. May mà dưới vực có một vũng nước, ông đây mạng lớn nên mới không bị chót. Ký ức trước khi hôn mê của Tuyệt đỉnh hiện lên trong đầu, nụ cười gian xảo xấu xí của Ám Dạ Nữ Hoàng khiến Tuyệt đỉnh cảm thấy một trận ớn lạnh, trong mắt bùng lên ngọn lửa giận dữ. Quân tử trả thù, 10 năm chưa muộn. Ám Dạ Nữ Hoàng, ngươi sớm muộn gì cũng sẽ phải chết trong tay Tuyệt đỉnh ta. Lúc này, Tuyệt đỉnh nắm chặt tay, chàng thiếu niên có vẻ ngoài thanh tú hiền hòa, thực chất lại là một kẻ thù dai có tiếng. Ngay lập tức, cậu đã liệt Ám Dạ Nữ Hoàng vào danh sách những kẻ cần phải bị tiêu diệt. Thôi được rồi, giờ tạm thời không thể nghĩ đến chuyện đó. Cha vợ của ta rất có thể sẽ dẫn đội cứu viện tìm kiếm. Hơn nữa thể lực và linh lực của ta hiện tại đang rất yếu.
Không thể chậm trễ, phải mau chóng làm chuyện chính sự. Đồ vật trong cái hộp này cũng nên lấy ra dùng rồi. Tuyệt đỉnh tỉnh lại dưới đáy vực, lấy ra chiếc hộp gỗ mà nữ đế đã ban cho. Lúc này, một tấm bản đồ cũ kỹ đã ngả vàng hiện ra trước mắt Tuyệt đỉnh. Chất liệu của tấm bản đồ được làm từ da của Thương Minh Tuyết Lang, không thấm nước, thời gian cũng không thể nào bào mòn được nó. Đây là một tấm bản đồ kho báu. Trong bản đồ có ghi lại, báu vật được cất giấu là chấn tộc chi bảo của Hải Linh tộc, còn được gọi là thánh khí của Hải Linh tộc, mắt triều tịch. Tương truyền, mắt triều tịch sở hữu sức mạnh bí ẩn có thể điều khiển biển cả, là sự thừa kế linh hồn của Hải Linh Vương. Tuyệt đỉnh cẩn thận xem xét lộ trình trên bản đồ, lẩm bẩm một mình, ta không nhầm đường chứ? Mộ của Hải Linh Vương nằm ở dưới không gian này. Tuyệt đỉnh hít sâu một hơi, nắm chặt bản đồ rồi cả người lao thẳng xuống đáy vực, tiến về phía bóng tối sâu thẳm. Giờ thì có vẻ mọi chuyện đều chỉ là trùng hợp. Thượng Quan Lan chưa từng có ý định hãm hại Tuyệt đỉnh. Trước đó nữ đế cũng đã nói rất rõ, nhận món quà này thì phải gánh chịu rủi ro. Mà cái gọi là rủi ro đó chính là sự ám sát bất ngờ của ám dạ nữ hoàng. Còn Thượng Quan Lan sở dĩ không đưa Tuyệt đỉnh vào kế hoạch bảo tinh, chính là để cho Tuyệt đỉnh một lý do hợp lý để có thể tiến vào không gian này, có cơ hội tìm kiếm kho báu. Như vậy, cho dù chuyện này có bị phanh phui, về tình hay về lý, cũng không có gì sai trái. Tuyệt đỉnh vừa không vi phạm quy tắc khi đi vào khu vực cấm, lại vừa có cơ hội tìm được bảo vật, có thể nói là một mũi tên trúng hai đích. Thượng Quan Lan đúng là một con cáo già, ha ha, còn Tuyệt đỉnh là một con cáo con. Xét trên một góc độ nào đó, hai người này là cùng một loại người. Không biết qua bao lâu, Tuyệt đỉnh tìm thấy một tia sáng le lói trong làn nước đen kịt. Tuyệt đỉnh lập tức bơi về phía đốm sáng đó, một lực hút mạnh mẽ đột ngột kéo xuống, khiến cơ thể rơi tự do. Ây da keo của ta ơi! Lúc này, Tuyệt đỉnh rơi xuống một cái cột đá cứng ngắc, khiến eo cậu như bị chuột rút, đau đến lao hoái. Một lát sau, Tuyệt đỉnh ngẩng đầu lên nhìn, cảnh tượng trước mắt khiến cậu vô cùng kinh ngạc. Dưới vũng nước này cũng có một không gian khác. Đây là một di tích cổ bằng đồng đã bị bỏ hoang, đồng thời cũng là một ngôi mộ dưới nước. Trong không khí ẩm ướt và chua chát, lan tỏa oán niệm và sự thối rữa của những linh hồn đã mục nát. Trên những cột đá đổ nát được khắc hình hoa văn của Hải Linh tộc, vừa cổ xưa lại vừa bí ẩn. Những công trình đổ nát sớm đã không còn nhận ra được hình dáng ban đầu. Trên bề mặt của những bức tường hoang tàn, chỉ còn lại những bóng hình kỳ dị, méo mó. Tuyệt đỉnh nhìn xung quanh, rồi cúi đầu nhìn tấm bản đồ. Vị trí mà ta đang đứng, có lẽ là nơi phát tích văn minh của Hải Linh tộc, di tích Hải Hồn Thành. Có thể thấy được, nơi này từng có một thời huy hoàng. Theo như bản đồ chỉ dẫn, mộ của Hải Linh Vương hẳn là ở hướng này. Phân tích xong lộ trình, Tuyệt đỉnh lê thân xác bị thương, tiến vào di tích Hải Hồn Thành. Di tích Hải Hồn Thành, dù là một đống đổ nát không thể nát hơn, nhưng khi ở trong đó, sẽ cảm thấy nơi này như một mê cung cổ đại, vô cùng phức tạp. Nếu là người bình thường đến đây, dù đi theo hướng nào, cũng sẽ đi vòng vòng cho đến khi cạn kiệt sức lực, cuối cùng vẫn quay trở lại chỗ cũ, tuyệt vọng như lạc vào một mê cung vô tận. Nhưng Tuyệt đỉnh lại không phải là người bình thường, cộng thêm việc có tấm bản đồ kho báu của Thượng Quan Lan, việc tìm đường và kiếm bảo vật cũng dễ như thi có tài liệu ôn tập. Càng ngày càng gần mộ của Hải Linh Vương rồi, nhưng hình như ta bỗng nhiên, ý thức của Tuyệt đỉnh lại một lần nữa trở nên mơ hồ. Hắn cảm thấy khó thở, trước mắt tối sầm lại. Nơi này không phải là một chỗ tốt lành gì, nơi đây đang chôn vùi vô số vong hồn của Hải Linh tộc. Một khi bọn họ cảm nhận được sự xâm nhập từ bên ngoài, sẽ lập tức tỉnh giấc từ trong giấc ngủ. Âm thanh gì vậy? Đây là tiếng nước chảy, tệ rồi. Dù cho Tuyệt đỉnh phản ứng rất nhanh, nhưng vẫn chậm một bước. Lúc này cả di tích Hải Hồn Thành bỗng nhiên bắt đầu rung chuyển dữ dội. Thân hình Tuyệt đỉnh lảo đảo, dưới đáy biển đột nhiên nứt ra vô số vết nứt chằng chịt, những dòng nước dữ dội từ dưới các khe nứt trào ra. Thân hình nhỏ bé của Tuyệt đỉnh như một chiếc lá chìm vào đại dương mênh mông. Trong biển sâu, áp lực nước khổng lồ như đá tảng ngàn cân, vô tình chèn ép từng tấc da thịt của Tuyệt đỉnh, khiến hắn gần như không thể thở nổi. Giây tiếp theo, xung quanh Tuyệt đỉnh lần lượt xuất hiện những xoáy nước ngầm. Những xoáy nước ngầm này như những đôi mắt, đang bộc phát sự phẫn nộ tiềm ẩn mãnh liệt. Từ trong các xoáy nước, những vật thể màu đen không rõ hình dạng lao ra. Chúng không có thực thể, giống như những bóng ma, có thể xuyên qua các cột đá đổ nát hoặc các công trình kiến trúc tàn phá. Trong nháy mắt, tất cả những vật thể màu đen đó đều lao thẳng về phía Tuyệt đỉnh. Về những vật thể màu đen này, trong bản đồ kho báu cũng có ghi lại, chúng là vong hồn của Hải Linh tộc. Trước khi chết, sự phẫn nộ và hận thù trong lòng không thể nào tiêu tan, tích tụ và biến dị thành dạng thể linh hồn, được gọi là hải hồn thú. Chứng sợ hãi biển sâu còn chưa kịp dày vào Tuyệt đỉnh, thì hắn lại phải đối mặt với nỗi sợ hãi trước những vật thể dày đặc. Trong làn nước sâu thẳm đen tối, vô số hải hồn thú từ bốn phương tám hướng ùa tới. Cảm giác áp bức mãnh liệt khiến người ta không thể nào nảy sinh chút ý chí cầu sinh. Lúc này, Tuyệt đỉnh vốn luôn bình tĩnh như mặt hồ cũng có chút hoảng loạn, nhưng hắn chỉ có thể ép bản thân phải bình tĩnh trở lại. Con người một khi bị những hải linh thú này bao vây, linh hồn sẽ bị chúng gặm nhấm đến không còn gì, chắc chắn phải chết. Trong khoảnh khắc này, Tuyệt đỉnh lại một lần nữa thúc đẩy nguồn sức bùng nổ ít ỏi còn sót lại trong cơ thể, thân hình như một con cá chuồn lao về phía bóng tối sâu thẳm. Ngay khi thể lực của Tuyệt đỉnh sắp cạn kiệt, phía trước không xa, mơ ảo xuất hiện một nghĩa địa vong linh với những bia mộ cao thấp. Đây chắc chắn là mộ của Hải Linh Vương. Chỉ cần lấy được thánh khí của Hải Linh tộc, mắt triều tịch, nguy cơ sẽ lập tức được giải trừ. Tuyệt đỉnh tăng tốc, xông thẳng vào mộ của Hải Linh Vương. Trong khoảnh khắc bước vào mộ địa, Tuyệt đỉnh cảm nhận được một luồng khí tức đặc biệt. Luồng khí tức này có chút yếu ớt,
như ngọn đèn dầu sắp tàn, đồng thời cũng đang dẫn đường cho tuyệt đỉnh. Có lẽ sắp đến rồi, ta có thể cảm nhận được luồng sức mạnh lớn đang dẫn dắt ta.